Máy pha cà phê là thiết bị không thể thiếu trong bất kỳ quán cà phê nào. Tuy nhiên, một trong những vấn đề mà nhiều chủ quán cà phê phải đối mặt là tiếng ồn phát ra từ máy pha cà phê khi vận hành. Đây không chỉ là vấn đề về mức độ phiền nhiễu mà còn có thể ảnh hưởng đến doanh thu và chi phí hoạt động của quán. Hãy cùng phân tích nguyên nhân và hậu quả của vấn đề này, đồng thời tìm hiểu cách giải quyết hiệu quả. Sau đây là các nguyên nhân máy pha cà phê phát ra tiếng ồn. Thứ nhất, máy pha cà phê thường tạo ra tiếng ồn do các bộ phận như máy bơm áp suất và động cơ. Những thiết bị này cần phải hoạt động mạnh để tạo áp suất cần thiết cho quá trình pha chế, đặc biệt là khi pha espresso. Thứ hai, mức độ ồn của máy còn phụ thuộc vào thiết kế và chất lượng của máy. Máy càng cũ và ít được bảo trì, tiếng ồn càng lớn. Sau đây là các ảnh hưởng của tiếng ồn đến doanh thu và chi phí. Thứ nhất, ảnh hưởng đến trải nghiệm khách hàng. Tiếng ồn lớn có thể làm giảm sự thoải mái của khách hàng, ảnh hưởng đến thời gian họ lưu lại và khả năng họ quay lại quán. Điều này trực tiếp ảnh hưởng đến doanh thu. Thứ hai, tác động đến nhân viên. Làm việc trong môi trường ồn ào lâu dài có thể làm giảm hiệu suất làm việc của nhân viên và thậm chí dẫn đến các vấn đề sức khỏe, tăng chi phí về y tế và quản lý nhân sự. Thứ ba, chi phí bảo trì cao hơn. Máy pha cà phê ồn ào thường là dấu hiệu của việc bảo trì kém hoặc cần thay thế phụ tùng. Điều này có thể dẫn đến chi phí bảo trì tăng lên, và đây là các giải pháp giảm tiếng ồn. Thứ nhất, chọn mua máy pha cà phê chất lượng cao. Đầu tư vào máy pha cà phê chất lượng cao với thiết kế giảm tiếng ồn là cách hiệu quả để giảm thiểu tiếng ồn. Thứ hai, bảo trì thường xuyên. Đảm bảo rằng máy pha cà phê của bạn được bảo trì định kỳ để giữ cho máy hoạt động ở trạng thái tốt nhất, từ đó giảm thiểu tiếng ồn và tăng tuổi thọ của máy. Thứ ba, cách âm cho khu vực máy pha cà phê. Sử dụng vật liệu cách âm xung quanh khu vực đặt máy pha cà phê có thể giúp hạn chế tiếng ồn phát ra.